Kính chào cha tương úy, quý sơ trợ úy và quý trưởng. Bởi ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, hiện nay mọi sinh hoạt của thiếu nhi thánh thể tạm ngưng. Chương trình huấn luyện và sa mạc cũng ngưng. Vì vậy, chúng ta không được vào sa mạc, quay quần bên Chúa Giêsu thánh thể để cùng nhau sinh hoạt và học hỏi. Nhưng khuyên trưởng chúng ta vẫn có thể nối kết với Chúa và với nhau. Ban chấp hành liên đoàn tổ chức buổi sinh hoạt này cùng với cha tuyên úy và các khuyên trưởng nhằm mục đích để khuyên trưởng gặp gỡ, để vun đắp tình thân yêu đối với nhau, nhất là để nhắc nhở, khích lệ nhau tinh thần người khuyên trưởng của hôm nay luôn luôn hướng về thánh thể, sống ngày thánh thể. Cho dù ở hoàn cảnh nào, ước mong ngọn lửa thiên luôn cháy lên đốt lòng mọi người. Thân ái kính mời quý trưởng. Oh, hello. Well, welcome to my session of băng gel. So, when do we use băng gel? So, when someone first comes in, you're like, oh, hey, how's it going? Or you can use băng gel to go over your lesson plans, just revise over a few things. Or you can use băng gel to congratulate people. Instead of just singing, you can do a băng gel to make them more happy. Or when the lesson's feeling, kind of sad or the atmosphere is down, you want to change cái bầu khí, change the atmosphere, do a quick băng gel, and hopefully it'll get the spirits up. Okay, so first example, chào mừng quan khách. Like a cha comes in or sir comes in, it's like, oh, hey cha, how's it going? Everyone say hi, hi. Let's make it more interesting than that. Okay, let's go to the first one. Okay, anh sẽ bắt đầu nha. Khi mà anh nói anh em ơi thì các em nói ơi, right? But you have to put your like this, right? Anh em ơi, and you guys say ơi. Cái nói anh em tay trái đâu? Đây. Tay phải đâu? Đây. Và sẽ nói 1, 2, 3. Chào cha, cha mới tới. Yes? Okay, let's do it now, okay? Ready? Anh em ơi! Anh em tay trái đâu? Đây. Tay phải đâu? Đây. 1, 2, 3. Chào cha, cha mới tới. Okay. So, nice and simple. Cha Tuyết will be so happy if you do that to him. Next time he comes visit you in about 2025. This is an example of để những gì đã ghi nhớ, những gì mình đã học. So, it's going to be really easy on you. So I want to start off easy so that it's easy for the kids and they'll actually enjoy băng gel when they do it. Okay? Anh sẽ nói cầu nguyện thì các em sẽ nói mỗi ngày. Okay? Các em nói rước lễ thì anh sẽ nói mỗi ngày. Anh nói hy sinh mỗi ngày. Làm việc tâm đồ mỗi ngày. Và anh sẽ nói mỗi ngày thì đưa hai tay lên trời, sống ngày thánh thể. Yes? Okay, let's try that. Cầu nguyện mỗi ngày. Rước lễ Mỗi ngày. hy sinh Mỗi ngày. làm việc tâm đồ Mỗi ngày. làm việc tâm đồ Mỗi ngày. mỗi ngày. Sống ngày thánh thể. Good work em, especially chị Thảo. Gây sự chú ý và tập trung. So, this is, you can do something like, các em im lặng. You can have this something like, straight away, khi mà you shout out this word and the kids like, oh, okay, I have to respond straight away. So let's go to the next one. Cái này cho tuổi thơ ha. So, khi họ nói, ai vui tôi, thì các em nói, tuổi thơ. Smile and you point to your smiley face. Ai ngoan hiền, các em nói, tuổi thơ. Ai đơn sơ, tuổi thơ. Em yêu ai? Chúa Giêsu. Yes, simple, okay, tuổi thơ. Okay, ready? 2, 3. Ai vui tươi? Tuổi thơ. Ai ngoan hiền? Tuổi thơ. Ai đơn sơ? Tuổi thơ. Em yêu ai? Chúa Giêsu. Good work em, especially chị Thảo kia. Simple things to remember with băng gel. First thing, ngắn gọn và rõ ràng. Keep it simple and easy, yeah? Especially that tuổi thơ one, can't go wrong with that. Next one, vui tươi, gotta be happy, excited. Get the kids happy, excited as well. Even if you're sad and got coronavirus. Next, and dễ làm,
Make it easy to do so you don't forget. Remember that. If you forget halfway through, they'll laugh at you and forget about the thing and actually just remember you stuffing it up. Next one, có ý nghĩa. That's the key thing about what we do in thiếu nhi. Mình làm vui nhưng mà có ý nghĩa trở về những việc làm, những cái về thánh kinh, về Chúa, etc. And lucky last, nhớ lâu. If it's fun and they enjoy it, they'll remember it. Okay? Thank you guys and enjoy your COVID holidays. TNTT interesting facts. Fact number 1. Anytime you tie a knot, you actually weakens it. In a drop and pull test, a rope typically breaks at the knot point. Did you know that the strongest knot is actually the follow through figure 8, as you can see on here? It breaks at 75 to 80% of the rope's full strength. Followed by the bowline knots. The bowline breaks at 70 to 75%. And guess what is the weakest one of them all for climbing? It's our trustworthy clove hitch that we use so often. The clove hitch is actually the weakest knot to use for climbing. It breaks at 60 to 65%. So interesting tips to help loosen a really stubborn knot. Roll it on the palm of your hand against a rock. Or for a really stuck knot, soak it in water. Or conversely, to create a really strong knot, you soak the rope in water first, tie the knot and dry it out. So next time, if you find yourself on the edge of a cliff and you need to do a nup yay to get out of it, make sure you use the figure 8s. Thank you. Alright, hi all. Nút dây, so why not? Thì trong cái mục đích của mình nó là của bên phương diện tự nhiên. It has hand and eye coordination, tập cho, especially some of the hands-on people that doesn't do too well on theory. It gives them a lot of confidence. Problem solving, like you look at a knot and go, how do I undo that? Or how do I get to how can I tie that again? Makes your brain think in a different way. Like the hands-on people think in a weird, different way. Maybe not weird, different. This is like the Ashley Book of Knots. Has many different knots in for many different applications. Well, on here there are over 3,900 knots. It started back in 1943, I believe. Don't quote on that. For sailors and decoration, like everything, I would say. There are a few new ones since the early 1900s, but not many. We'll go through some basic ones. Nút quay chèo, thuyền chèo, or clove hitch. So, normally how I teach a knot is I'll quickly show the group and ask them to just watch me and not play with the ropes. As per this one, we'll do that's a quick one way of doing it. You hand them a piece of paper or a screen and get them to follow it. Okay, so when you do a sample in your class, keep it short, simple, and do it. So you loop the working end around the pole to anchor. You loop it again, you put it into the hole it just made, pull that to tighten. It's very simple. As huynh trưởng, all those who are interested, there are a few things to know about the knot. The load needs to stay still or else it will slip. There's the size of the rope and so on. And if you want to make it stronger, do a constrictor, then it won't come off. The next knot we're doing is sheet bend. And a bend, nút thợ dệt. English is easy. A bend will join two ropes together. And any knot with a bend joins two ropes. So, simple way, one way to do it is get the thick rope, you make a bite. Get the smaller rope, you put it up where the running end is, you run around it, and the hole on top, you push it through. That's a sheet bend, you pull it and it tightens up. To undo most knots are bites and loops. You push the bite out, it opens it up. A different way to do it is you make a loop,
Some people will learn better with one way or another. And then you make a bite on the loop. Did I do it wrong? I hope not. And it's the same knot, but a different way. Does this look familiar? Because it kind of looks familiar to this knot if you know what that knot is. Next. And the last one is, we're going to show you through today is trapeze hitch. So a trapeze hitch, when you teach a trapeze hitch, if you use a short rope like this, it's hard for the kids to imagine it. Make it practical. Make a long rope, tie something together. So trapeze hitch, make a loop, put a bite through, and you can make a clothes hanger for your mum to hang clothes on. But pull it, pull tension on it, and make it tight and hang things on. If you have 3 or 4 of these on a pole, you can hold a pole up and it'll be very sturdy with 3 or 4 on it. Thank you. Chào quý trưởng, case 3 here. So my section is by hat. So we're gonna have a little exercise, okay? I need you to cut by hat in 3 seconds. 1, 2, 3. All right. 95% of you, 95% of you panicked, okay? The other 5% hát, ta hát to, anh em ta về 4 phương trời, right? So what we're planning to do here today is hát, make it by hát, mà ngắn, gọn, and có ý nghĩa, đặc biệt là trong Thánh Kinh. Okay, cái bài hát này lòng tin ra từ Kinh Thánh. If you go to phúc âm của Thánh Gioan, John 4:46-54, right? Has the whole story in there if you want the backstory, want the context. But cái bài hát này puts it quite simply. Okay, so the first song we're going to be singing is Lòng Tin. Lòng Tin is Anh Sơn favorite song. If you ever go to Anh Sơn, it will be his favorite song. You just start Một Sĩ Quan and he will just karaoke, okay? So we're going to sing it one time. Một Sĩ Quan, all right? So the lyrics will be on the screen. So it goes, Một Sĩ Quan đến xin Chúa chữa con mình. Chúa bảo ông có về con ông sống đây. Tin lời ngay, ông về không chút do dự. Con ông sống, lòng tin đã cứu con ông. Alright, explanation, right? Một sĩ quan, an official, royal official for UK drama people, right? Một sĩ quan đến xin Chúa chữa con mình. So he comes to Chúa, he says, cứu my daughter, right? Save my daughter, okay? Because she's dying. And then what did Chúa say? Chúa bảo ông, cứ về đi, con ông sống đấy, right? Chúa bảo ông cứ về con ông sống đấy. Tin lời ngay, ông về không chết do dự. So he hurried on home. Con ông sống, lòng tin đã cứu con ông. Your daughter has survived, has come to life because of your faith. So that's all that song really means, lòng tin, faith, alright? So let's go through the whole song one more time. Một sĩ quan, 2, 3. Một sĩ quan đến xin Chúa chữa con mình. Chúa bảo ông cứ về con ông sống đây. Tin lời ngay, ông về không chút do dự. Con ông sống, lòng tin đã cứu con ông. Part 2. Liturgy. The Mass is the sacrifice of our Lord Jesus Christ. The sacrifice of his life that he gave us, made once and for all on the hill of Calvary, outside Jerusalem around the year 30. When we attend Mass, we actually obey the command of Jesus at the Last Supper. Do this in memory of me. And from the first Easter Sunday night, the disciple of Jesus would meet once a week, on a Sunday, to do what Jesus had done. In imitation of his action, the Last Supper, the priest, who acts as the person of Jesus, takes the bread, say a blessing, break the bread, and give it to us for communion. In the same manner, the priest takes a cup of wine, say the blessing, and give it to us to take. And that's why we attend Mass. Chào các trưởng. Đề tài mà cha muốn nói cho các trưởng hôm nay đó là thánh lễ trực tuyến có thay thế cho việc hiện diện trực tiếp tham dự thánh lễ hay không? Câu trả lời ngắn gọn đó là thánh lễ trực tuyến không bao giờ có thể thay thế sự hiện diện
tham dự trực tiếp của tín hữu. Trước tiên chúng ta biết thánh lễ là tột đỉnh phụng vụ của giáo hội. Theo luật, tất cả mọi người Công giáo phải dự lễ Chúa Nhật. Tuy nhiên, trong thời gian đại dịch, vì sợ lây nhiễm, chúng ta không thể đến nhà thờ để dự lễ được. Và để cho việc không đi lễ không bị phạm vào luật buộc giữ ngày Chủ nhật, các vị giám mục đã chuẩn cho việc này, tuy nhiên phải thi hành những quy định khác. Trong thư mục vụ đầu tiên của mùa đại dịch, Đức Tổng giám mục Anthony Fisher nói rằng, ngoại trừ các linh mục, tất cả các tín hữu được chuẩn cho việc dự lễ Chủ nhật. Và để có thể giữ luật ngày Chủ nhật, Ngài khuyên các gia đình hãy sắp xếp thời gian để cầu nguyện tại nhà, đọc kinh thánh, hiệp thông thánh lễ trực tuyến và cầu xin Chúa ban ân sủng mà bình thường họ lãnh nhận trong việc rước mình Thánh Chúa, tức là rước lễ thiêng liêng. Đây cũng là cách tham dự tích cực phụng vụ thánh nếu chúng ta không thể tham dự thánh lễ Chúa Nhật được. Điều quan trọng cần hiểu trước tiên rằng bổn phận giữ ngày Chúa Nhật là hiện diện trong thánh lễ, chứ không phải là rước mình máu Thánh Chúa. Mặc dầu việc rước mình máu Thánh Chúa là thiết yếu cho cuộc sống tâm linh của chúng ta. Nếu chúng ta không thể rước mình máu Thánh Chúa một cách trực tiếp, chúng ta có thể rước lễ thiêng liêng, nhưng phải cố gắng để thực sự rước mình máu Thánh Chúa khi nào có thể. Trong thánh lễ trực tuyến, chúng ta chỉ hiệp thông chứ không thể thay thế. Mặc dầu các thánh lễ này cung cấp cho chúng ta một dịp tăng trưởng trong ân sủng bằng cách nghe lời Chúa được công bố, được nuôi dưỡng bằng lời thuyết giảng và hiệp nhất với nhau, theo cách tương tự hiệp thông tinh thần, với các lời nguyện và hành động của linh mục đang cử hành hy tế thánh lễ. Tuy nhiên chúng ta phải nói rõ rằng, giống như việc rước lễ thiêng liêng là một điều tốt, nhưng chắc chắn là không giống như rước mình máu Thánh Chúa. Và việc theo dõi thánh lễ trực tuyến là một điều tốt, nhưng không phải tham dự thánh lễ. Chỉ những ai có mặt thật sự trong thánh lễ đó mới tham dự đầy đủ. Chúng ta chỉ hiệp thông mà thôi. Hiện nay nhiều giáo xứ cử hành thánh lễ trực tuyến cho giáo dân đang lúc bổn phận tham dự thánh lễ Chủ nhật được chuẩn. Tuy nhiên phải hiểu rằng, mặc dầu thánh lễ trực tuyến là một điều tốt, vì nó duy trì một sự nối kết giữa giáo dân, giáo xứ, cha xứ và cổ võ việc cầu nguyện chung, nhưng chúng không thể được xem là thay thế việc hiện diện đều đặn tại thánh lễ trong thời gian không phải đại dịch. Điều này đã được Đức Thánh Cha Francisco nhắc lại nhiều lần qua các bài giảng của Ngài trong thời gian qua. Vào ngày 17 tháng 4 năm 2020, Đức Thánh Cha Francisco trong thánh lễ trực tuyến của Ngài đã nhắc chúng ta rằng các thánh lễ trực tuyến và việc rước lễ thiêng liêng không đại diện cho giáo hội. Ngài nói, đây là hội thánh, trong một hoàn cảnh khó khăn mà Chúa cho phép. Nhưng lý tưởng của hội thánh luôn luôn là ở với mọi người và với các bí tích. Và mới đây trong thư gửi các chủ tịch các hội đồng giám mục trên toàn thế giới, Đức Hồng Y Robert Sarah, Tổng trưởng Bộ Phụng tự và Kỷ luật bí tích, khẳng định rằng thánh lễ trực tuyến không bao giờ có thể thay thế sự hiện diện tham dự trực tiếp của tín hữu. Ngài mời gọi các tín hữu trở lại tham dự thánh lễ với lòng khao khát lớn hơn và khuyến khích những người đang sợ hãi hay từ lâu không tham dự thánh lễ hãy trở lại với thánh lễ. Theo Ngài, nhà thờ là nhà, thánh lễ là trung tâm hoạt động và sức mạnh của giáo hội. Ngài nhấn mạnh rằng các cử hành phụng vụ mà tín hữu chỉ tham dự trực tuyến có nguy cơ làm chúng ta xa rời cuộc gặp gỡ cá nhân và thân mật với Thiên Chúa nhập thể, đấng không hiện diện ảo giữa dân người, nhưng hiện diện thực sự. Từ đó, chúng ta cũng có thể nói rằng thánh lễ không thể được cử hành trên một nền tảng ảo, và tất cả các phần của thánh lễ phải được cử hành tại cùng một địa điểm và cùng một thời gian. Thí dụ là một điều không đúng nếu có người đọc hoặc ca viên từ một nơi khác, thay thế các người có mặt thực sự tại thánh lễ đó đọc các bài đọc hoặc hát lễ từ xa. Cũng vậy, linh mục cũng không thể đồng tế trong thánh lễ trực tuyến nếu họ ở một nơi khác. Mặc dù thánh lễ trực tuyến do linh mục cử hành là hiệu lực, nhưng thánh lễ đồng tế như vậy là vô hiệu lực.
vì các linh mục được gọi là đồng tế đó đã bỏ qua một phần kinh nguyện thánh thể và các phần khác của thánh lễ. Đây là một sự lạm dụng nghiêm trọng. Vì thế, Đức Hồng Y Sarah nhắc trong thư là mặc dù tạo điều kiện cho các tín hữu tham dự thánh lễ, các mục tử tránh cách thử nghiệm phụng vụ ngẫu hứng và cần tôn trọng các quy luật trong sách phụng vụ. Tại sao phải tôn trọng các quy luật phụng vụ? Cha đưa ra thí dụ, vừa rồi tại Mỹ có 2 vị linh mục ở tổng giáo phận Oklahoma City trước kia được một phó tế rửa tội, vì phó tế đó đã không tuân theo công thức rửa tội. Khi rửa tội, thay vì nói rằng cha rửa con nhân danh Cha và Con và Thánh Thần, thì vị phó tế đó nói rằng chúng tôi rửa con nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Khi dùng chữ chúng tôi, vì phó tế đó có ý nói rằng tất cả mọi người đang hiện diện tại đó rửa tội cho em bé. Ngài không hiểu rằng Cha rửa tội có ý nghĩa rằng chính Chúa Giêsu qua vị linh mục rửa tội cho em bé đó. Chỉ thay đổi một chữ tôi và chúng tôi mà bí tích rửa tội đã không thành sự. Và điều này kéo theo những hậu quả không thành của các bí tích khác. Vì thế, mặc dầu 2 vị linh mục đã chịu chức linh mục, nhưng vì rửa tội không thành. Điều đó có nghĩa là 2 vị linh mục chưa là người Công giáo. Cho nên Đức Giám mục đã rửa tội lại cho 2 vị linh mục đó và sau đó cho 2 ngài chịu chức linh mục. Tóm tắt, chúng ta phải hiểu rằng thánh lễ trực tuyến chỉ là các biện pháp tạm thời do cuộc khủng hoảng hiện nay. Khi các thánh lễ công cộng được khôi phục, các thánh lễ trực tuyến sẽ chắc chắn không còn. Và rằng trong khi sự sống hiện tại của chúng ta là quan trọng, thì cuộc sống vĩnh cửu còn quan trọng hơn thế nữa. Để kết thúc, cha xin dùng lời của Đức Hồng Y Tổng trưởng Bộ Phụng tự đã viết. Ngài nói, giáo hội hiệp nhất việc loan báo và đồng hành hướng tới sự cứu rỗi đời đời của các linh hồn với sự quan tâm cần thiết đến sức khỏe cộng đồng. Và đối với cha, đây có lẽ là điều Chúa đang đánh thức chúng ta là những huynh trưởng. Hãy quay lại truyền thống đọc kinh trong gia đình mà chúng ta đã và đang đánh mất. Và đây cũng là thời gian mà các trưởng thực hiện ơn gọi của một giáo lý viên trong vai trò huynh trưởng của mình. Chào các con. Alright, welcome back to part 2 về bài hát. So, when we had về 4 tôn chỉ, straight away, pretty sure the only song that comes into your head is Cầu nguyện rước lễ hy sinh làm tông đồ. There's actually other songs about 4 tôn chỉ, right? And I like this song because it's a little bit more upbeat, it's a little bit more cute. And it's really cute when you have with các em. So it goes, it's called Lời hứa thiếu nhi, Promises of thiếu nhi. Đôi bàn tay trời ban cho em, để ngon cho em hứa nguyện cầu. 3 ngón sâu em nguyện hy sinh nè, rước lễ nè, làm việc tông đồ chuyên chăm. Với 4 ngón tay xếp đều, em quyết giữ lời chào thiếu nhi, hy sinh. Alright, so, đôi bàn tay trời ban cho em, right? Chúa đặt tay cho mình, yeah? Đây ngón trỏ, your index finger, em hứa nguyện cầu. So, number 1, em hứa nguyện cầu. 3 ngón sau em nguyện hy sinh nè, rước lễ nè, làm việc tông đồ chuyên chăm. Với 4 ngón tay xách đều, em quyết giữ lời chào thiếu nhi, hy sinh. Right? So it's a really cute song. It has all 4 tôn chỉ. You can sing along with các em là 1, 2, 3, 4 and this as your promise. Yeah? So let's hát một lần nữa. Last time. Đôi bàn tay 2, 3. Đôi bàn tay trời ban cho em, để ngon cho em hứa nguyện cầu. 3 ngón sau em nguyện hy sinh nè, rước lễ nè, làm việc tông đồ chuyên chăm. Với 4 ngón tay xách đều, em quyết giữ lời chào thiếu nhi, hy sinh. Alright, thank you. Dạ, kính chào quý trưởng. I hope you're well and staying safe during this pandemic. Today I'm going to give you a quick 5 to 6 minutes overview on living the Eucharistic Day, which is sống ngày thánh thể. So we will run through what is it, 2, why is it important, 3, how do we live it, and 4, where do I start? So let's start with what is living the Eucharistic Day.
Living the Eucharistic Day is one of Til Nhi's most powerful spiritual teaching methods that help us prioritize time for Jesus. 2. Easy. Why is it important to live a Eucharistic Day? In today's society, many of us juggle so many things in our daily lives. We have so many commitments and responsibilities to our families, partners, spouses, friends, work, school, leisure, entertainment, some me time, etc., etc. There are technological advances that provides us with the efficiencies to enable us to do more in less time and to stay connected 24/7 around the globe. Hence, we literally don't stop, with the exception of course being asleep. So, does your daily schedule look like this from the moment you wake up to the moment you go to sleep? Because I know mine does. What are your priorities? Is Jesus part of that mix? Because of our hectic schedule, time has become even more important and more precious. Time to listen, time to reflect, to grow, and just to be present. Time to spend with our loved ones, our parents, our spouses, our brothers, our sisters, children, friends, time with Jesus. So therefore, the meaning and the purpose of living the Eucharistic Day is to help you set aside some time for Jesus and connect with Him on a daily basis. Maintaining your relationship with Jesus is similar to maintaining your relationship with anyone. How do you maintain your relationship with your friends and family? You need to talk to them, share your thoughts and feelings, and invest quality time for each other in order to nurture your relationship. This same concept applies for Jesus. The ultimate goal of phong trào Thiếu Nhi Thánh Thể is to place Jesus Christ at the center of our daily lives and in everything that we do. And the more we practice allowing Jesus to be part of our lives, the more graces we will receive. Okay, so now we have spoken about what is the meaning and why is living a Eucharistic life important. We'll go into our next step phase. How do you live a Eucharistic day? There are 3 essential moments in a Eucharistic day. 1, morning offering. 2, receiving the Eucharist. 3, night offering. Let's start with the first moment. Morning offering, Danh Ngài. What is its objective? 1, to thank God for the night you just had. 2, to offer the day up to God. 3, to recite the morning prayer. And in Til Nhi, you can say the Kinh Danh Ngài. Also, in Til Nhi, in 10 điều tâm niệm, the first point sums up the morning offering. Thiếu Nhi mỗi sáng danh Ngài, điểm tô đời sống hương bay nguyện cầu. Alright, let's move on to the second essential moment. You receive the Eucharist, lãnh nhận Chúa Thánh Thể. This is the summit of the Eucharistic Day. It comprises of 2 main points. 1, you attend Mass and receive the Holy Communion, or for those, especially during this COVID period, are unable to receive the communion or go to church in person, we will do it through spiritual communion. 2, Eucharistic hours, giờ Thánh Thể. So this includes any Eucharistic adoration, visitation, Bible readings, short prayer, Holy Rosary, Stations of the Cross, spiritual readings, virtual practices. And there is a simple prayer that you would use for spiritual communion. Để Đức lễ thiên niên. Lạy Chúa Giêsu Thánh Thể, con yêu mến Chúa, xin Chúa ngự vào tâm hồn con và ở lại với con luôn mãi. Amen. Short and simple, can be done every day. And as you know, the second point of 10 điều tâm niệm Thiếu Nhi talks about receiving the Eucharist. Thiếu Nhi Thánh Thể nhiệm màu, tôn sùng rước lễ nhà chầu viếng thăm. Alright, let's move on to the third moment of a Eucharistic day, night offering, Danh Đêm. The main objective for it is to thank God for the day, ask God to bless our night of sleep, recite the night prayer, which is Kinh Danh Đêm, reflection, examination of conscience. This is segment. This is important as it keeps your moral compass intact. It is important that you assess your actions and words during the day. Assess whether or not did you offend anyone or did you offend God.
And in the evening, complete the night with a spiritual bouquet, which is làm bó hoa thiền. Also, point 5 is perfect constitution, which is Ginanantoi. And again, can you guess which of the 10 điều tâm niệm talks about the night offering? You guessed it, number 10. Thiếu nhi thực hiện hoa thiền, chép ghi mỗi tối, cộng biên mỗi tuần. So now we've gone through how do I live a Eucharistic day and the content that's involved in it. The next step is, where do I start? Everyone's relationship with Jesus is different. Mine is, yours is as well. And it also may change at the different stages of your life. And that's okay, that's pretty normal. It can become overwhelming and potentially not sustainable to complete everything I just mentioned at the start, at the beginning, at the get-go. So I recommend you start from phase 1 and build up. Start from the bottom and build a habit. So phase 1, start with the sign of the cross in the morning, noon and night. Phase 2, we look at adding day and night offering. Phase 3, add Mass, Holy Communion or Spiritual Communion, plus do the self-reflection, including the spiritual bouquet, which is Bó Hoa Thiền, and the act of contrition, which is Ginanantoi. Then phase 4 is add on 1 Our Father, 3 Hail Marys, and 1 Glory Be. So I guess to sum up everything, as a huynh trưởng in Phong trào Thiếu nhi Thánh thể, we are encouraged to live the Eucharistic day and continue to develop and maintain a relationship with Jesus. We are also responsible to help teach the children under our care to do the same. So no matter how busy our lives may be, just remember to check in with Jesus every so often throughout the day. Thank you, take care, and stay safe. Fact number 3. Saint Therese of Lisieux. October 1st marked the feast day of Saint Therese, Child Jesus. Most of us actually have this as our patron saint. But did you know that on October 15, 1885, less than 3 months before her 13th birthday, Therese became a member of the Apostleship of Prayer. Apostleship of Prayer sounds familiar? She was one of the members of the Apostleship of Prayer. We know her as Hội Tâm Đồ Cầu Nguyện. That's in history, which eventually evolved to become Thiếu nhi Thánh thể as we know it today. In a way, she was the original Thiếu nhi Thánh thể. And on picture, as you can see here, was actually her enrollment form to join the Apostleship of Prayer, equivalent to our đơn ghi danh today. Hôm nay mình sẽ cùng nhau revise lại 10 điều tâm niệm. Mình sẽ học lại 10 điều tâm niệm là gì, tại sao mình lại có nó và làm sao mình sẽ apply cho cuộc sống của chính mình nhé. Vậy mình phải hoàn lại. What is tâm niệm? Tâm niệm thì mình chia thành 2 phần. Phần tâm là heart, phần niệm is reflection. So direct English translation is tâm niệm is in-depth reflection. But how is that related to thiếu nhi? So in thiếu nhi we encourage mọi người làm 10 điều tâm niệm dùng từ trái tim mà phát ra. So let's put in a simple term in English. 10 điều tâm niệm là 10 action that thiếu nhi does from the heart. So why do we have 10 điều tâm niệm? Okay, 10 điều tâm niệm we started off because our mục đích, our goal to train thiếu nhi thánh thể về 2 phương diện tự nhiên và siêu nhiên. And if we teach them, we need to also help them to practice it so they remember it. And 10 điều tâm niệm là một cách giúp chúng ta tập những thói quen mới hoặc nuôi sống, nurture những thói quen cũ để mà chúng ta học và làm chung với nhau để mà chúng ta trở thành một con người kiện toàn cả về phần siêu nhiên và về phần tự nhiên. Okay, so how does it affect our life if we practice it? Let's imagine ourselves as a tree. Okay, mình có rễ và mình có cành. The root brings nutrient to feed the branches so they can bear fruit. So if we call the root is the siêu nhiên and the branches is the tự nhiên. The root brings the nutrition, so the tự nhiên will be the action that we act to bring it to other people. Vậy 4 điều đầu tiên của 10 điều tâm niệm là cầu nguyện, rước lễ, hy sinh và làm việc tông đồ. Những action này sẽ giúp ta kết hợp directly. Nghe quen không? Because this is part of our tôn chỉ, the first point as well, để mà mình kết hợp với Thiên Chúa.
mình kết hợp với Chúa Giêsu thánh thể. Và phần tự nhiên mình sẽ chia thành có vâng phục, nết na, bác ái, ngay thẳng và chu toàn bổn phận. Và last point will be Bảo Hòa Thiên. Let's focus on the siêu nhiên part first, the root. Một cách cầu nguyện effective mà Thánh Phaolô the Cell đã dạy chúng ta hãy cầu nguyện với 3 điều sau đây. Cầu khẩn, ask, dâng hiến, offer, chấp nhận, acceptance. Mình không cầu xin những gì mình muốn, nhưng mình cầu xin Chúa đến bên mình every step in our life so we can offer Him our sad, our happiness, joy and difficult moment in our life with Him. As we also ask Him to help us to be brave and courage to accept those moments. Nên mình chia thành 3 phần. Như vậy thì tâm hồn mình sẽ bình an, at peace, để mình có thể đón nhận Chúa thật sự vào lòng của mình qua rước mình thánh. Những lúc mình đi lễ hoặc những lúc mình rước lễ thiêng liêng, especially right now during COVID time. Qua cầu nguyện và rước lễ, chúng ta sẽ kết hợp thành một với Chúa và chúng ta sẽ được nhận ơn đặc biệt từ Chúa để mình có thể cùng sống với mọi người khác và chấp nhận những người khác. Qua cầu nguyện và rước lễ thánh thể, chúng ta sẽ được kết nối với chính Chúa. Vậy hy sinh và làm việc tông đồ sẽ giúp chúng ta mang Chúa đến cho mọi người. Muốn hy sinh và làm việc tông đồ, they go hand in hand with each other. Muốn trở thành tông đồ thì đầu tiên chúng ta phải trở nên tông đồ. Làm sao chúng ta trở nên tông đồ? Thì chúng ta phải first of all read về học hỏi về Chúa và 12 tông đồ bắt đầu. Học về tin mừng như thế nào và học cách họ hy sinh như thế nào để mang tin mừng đi rao giảng. Và hy sinh bắt đầu từ những simplest action which you serve the closest people around you, like your fam and your family. Bây giờ our root or our core is strong, mình có thể vô phần cành, đó là vâng phục, ngay thẳng, chu toàn bổn phận, nết na. These are the actions that we should do each day to show others that we learn about the scriptures and we live by it. Vâng phục, ngay thẳng, nết na, nó đi song song với nhau. They focus on the action that we do to each other. Bạn muốn nết na, modest, vâng phục mọi người thì chúng ta phải học cách ngay thẳng với chính mình. Mình phải học cách honest với bản thân của mình. Mình chấp nhận những điều mình làm sai và những điều mình làm đúng và chấp nhận nó. Như vậy mình sẽ từ từ thay đổi bản thân, không chú tâm đến cái tôi. We don't focus on our ego anymore. In this way, we will able to listen to others and obey them, even if they do not have the same status as us. An example, your younger sibling or các em thiếu nhi saw something that you did wrong and confront you, and if you can be honest to yourself and to các em, you will able to admit it. That is a characteristic of a person with modest, honesty, and obedience. And I'll guarantee you, people around you và các em sẽ respect you and see you as a role model. Kế tiếp chúng ta sẽ chú tâm đến responsibility, chu toàn bổn phận và bác ái. Chu toàn bổn phận là khi chúng ta có trách nhiệm với những nhiệm vụ chúng ta đã nhận và làm hết sức mình. Responsibility sẽ có 2 phần. Responsibility to yourself với chính mình và responsibility to other people với những người xung quanh. So how can you responsible to yourself? Đơn giản, các bạn hãy tập thói quen như trên đã nêu ra và bỏ những thói quen xấu. Những việc nêu trên là những cách bạn sẽ bond với Chúa closer. More often you do it, the spiritual bond will be higher. How can you be responsible for others? You can't control them, right? Yes, you can't control them, but then you can be charitable to them. Bác ái cũng giống như là đức mến, which is love. Show your love to others doesn't require massive donation, but it can be simple as a forgiveness. Understand their position, feel their empathy for them. It can be simple as taking care of the one you love, families and friends. Và quan trọng nhất là khi làm việc bác ái, chúng ta sẽ được vui vẻ và không ask anything back in return. So to summarize everything together, we have one last point, Bó Hoa Thiên. So if you look at the tree again, the Bó Hoa Thiên doesn't actually fall in the tree because Bó Hoa Thiên bring everything together. At the end of each day, it is time for an in-depth self-reflection from the heart on each point that we mentioned above. Không ai là perfect ngoài Thiên Chúa, nên chúng ta cần reflect upon ourselves, coi mình đã làm gì tốt hơn trong một ngày
và con mình đã làm gì chưa được tốt để mình biết và cố gắng làm tốt hơn. Từ những việc nhỏ đến những việc lớn, mình hãy tập dâng lên cho Chúa sau một ngày và cũng đừng quên ghi xuống những gì mình đã làm tốt hơn để you can pat yourself in the back at the end of the day of a great day that you have. Bó hoa thiên, the spiritual bouquet, là bài tập của bạn làm để tặng Chúa qua sự tâm niệm in-depth reflection, nên nó mới có gọi là 10 điều tâm niệm thiếu nhi. Alright, last song, nền tảng giáo hội. Right? Often in your huynh trưởng test you get asked nền tảng là gì? Giáo hội là gì? Right? So this is putting them two together, nền tảng giáo hội, the foundation of giáo hội. So, you may have known this song already. Các trưởng có thể biết cái bài này từ ngàn nghĩa sĩ hay là ngàn huynh trưởng. Right? So, Phêrô con là đá hai ba, Phêrô con là đá, trên viên đá này thầy sẽ xây hội thánh của thầy. Dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được, dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được. Right, so this song is about Pharaoh, right? Mặt thư Pharaoh, Pharaoh tông đồ. This is about Pharaoh, right? Pharaoh con là đá là gì? Đá is rock, okay? So rock in when you translate it from the ancient languages means Peter means rock, yeah. So Pharaoh con là đá, trên viên đá này thầy sẽ xây hội thánh của thầy, right? So if you go back to phúc âm thánh Matthew, right? Matthew 16 and then 16, 18, Matthew 16, 18, look it up. It's dealing with Pharaoh con là đá, right? It's a literal translation of this song, okay? So it's saying, Peter is the rock. I will form the foundation of my church upon you. You are my foundation. That's why Thánh Phêrô là Đức Giáo Hoàng đầu tiên. Okay? So, from there, dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được. The gates of hell cannot overcome the church. That's what it means, and we repeat it twice. Okay? So, bài hát này ai cũng hát được, right? When I first sang it was hơi cao cao. Yeah? So, if you have, when you have a low person, you can go, dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được, dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được. Or if you have like giọng cao cao, dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được, right? Bất cứ ai cũng hát được, cao hay thấp, không hát cũng được, right? Hát hay thì không bằng hay hát, right? So let's sing it one more time. Phêrô con là đá hai ba, Phêrô con là đá, trên viên đá này thầy sẽ xây hội thánh của thầy. Dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được, dù cho cửa hỏa ngục cũng không thắng được. Alright, if you like what you're seeing, like, comment, subscribe, and thank you for watching. Trước hết, chào quý sơ, quý trưởng và tất cả các em thiếu nhi. Cảm ơn quý sơ đã luôn luôn để ý đến các em thiếu nhi, đặc biệt trong mùa đại dịch này. Cha cảm ơn Ban chấp hành liên đoàn đã có sáng kiến tổ chức buổi học hỏi này. Cha cũng cảm ơn các ban quản trị các xứ đoàn đã khuyến khích các huynh trưởng trong xứ đoàn tham dự vào buổi học hỏi này. Cha hy vọng chương trình học hỏi sẽ giúp nhiều cho các trưởng và hy vọng chương trình này sẽ tiếp tục trong tương lai. Chúc quý sơ, quý trưởng và gia đình luôn nhận được sự bình an của Chúa giữa mùa đại dịch. Xin quý trưởng luôn luôn giữ gìn sức khỏe. Cha mong rằng sau đại dịch chúng ta sẽ trưởng thành hơn trong đức tin. Như Đức Thánh Cha Francisco vẫn nói, cuộc sống của các tín hữu phải tốt hơn, chứ không phải xấu hơn sau đại dịch. Giờ đây, cha mời các huynh trưởng chuẩn bị nhận lấy phước lành. Chúa ở cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho các con.